tên gọi của mặt trăng bắt nguồn từ chữ moon, từ gốc là môn, mượn từ mona, vốn là thuật ngữ được sử dụng trong tiếng Anh cổ. Đôi khi mặt trăng cũng được gọi là luna, đặc biệt là khi nói về mặt trăng của trái đất. Bản thân từ luna được bắt nguồn từ tiếng Latin nghĩa là mặt trăng. Trái đất có khoảng cách quỹ đạo là 384.400 km, gấp gần 30 lần so với đường kính của trái đất. Mặt trăng có phần lõi sắt rắn ở bên trong và bên ngoài được bao phủ bằng lớp lõi sắt lỏng. Xung quanh phần lõi là một lớp phủ nóng chảy một phần, chính là magma, và ngoài cùng là lớp vỏ. Các nhà nghiên cứu đưa ra giả thuyết rằng mặt trăng của trái đất có thể đã hình thành cách đây 4,51 tỷ năm, trước cả khi trái đất được hình thành. Giả thuyết được chấp nhận rộng rãi nhất là mặt trăng được hình thành từ các mảnh vụn không gian còn lại do sự va chạm cực mạnh giữa trái đất và một thiên thể lớn có kích thước gần bằng sao hỏa. Bên cạnh mặt trời, mặt trăng là thiên thể sáng nhất tiếp theo được nhìn thấy trên trái đất, dù không thực sự phát ra ánh sáng. Nó chỉ trông sáng vào ban đêm nhờ ánh sáng mà nó phản chiếu từ mặt trời. Nếu quan sát từ trái đất, có thể thấy mặt trăng có các pha khác nhau. Điều này là bởi tại các thời điểm khác nhau, ánh mặt trời phần nào bị chặn lại, làm đổ bóng lên mặt trăng. Đó là lý do vì sao từ góc nhìn của trái đất, mặt trăng có thể xuất hiện với hình lưỡi liềm, bán nguyệt hoặc toàn phần. Từ thời xa xưa, con người đã học cách nghiên cứu và theo dõi các pha của mặt trăng. Việc ghi chép và theo dõi mặt trăng tạo ra cơ sở cho thiên văn học, cũng như cách tính ngày tháng thuở sơ khai. Ngoài ra, điều này còn giúp ích cho nhiều lĩnh vực như nông nghiệp, ngư nghiệp, giao thông, định vị. Mặt trăng cũng gây ra thủy triều vì khoảng cách gần với trái đất cho phép nó ảnh hưởng đến lực hấp dẫn của chính nó trên vùng biển của trái đất. Mặt trời là ngôi sao nằm ở trung tâm của hệ mặt trời. Nó mang lại cho chúng ta sự ấm áp và ánh sáng. Nhưng bạn có biết rằng bên trong mặt trời là vô số các quá trình vật lý và hóa học cung cấp năng lượng cho nó. Hãy quan sát. Trông nó giống như một vụ nổ lớn trên bề mặt của mặt trời. Nó gần giống ngọn lửa của một đám cháy. Những gì bạn đang thấy lúc này được gọi là bão mặt trời. Bão mặt trời là hiện tượng xuất hiện những tia sáng ở gần bề mặt mặt trời. Và không chỉ có một tia sáng duy nhất. Các tia sáng mặt trời phát ra nhiều loại khí thải bao trùm lên các phổ năng lượng. Hãy cùng xem. Năng lượng được giải phóng trong bão mặt trời thường là 1 nhân 1020 joule, tương đương với 1000 tỷ. Nếu so sánh, thì khối năng lượng đó mạnh gấp hàng triệu lần so với một vụ phun trào núi lửa. Nhưng đó chỉ là một cơn bão mặt trời điển hình. Một cơn bão mặt trời lớn có thể lên tới 1 nhân 10 mũ 25, tương đương với 1 tỷ tấn thuốc nổ.
Bão mặt trời cũng phóng ra các đám mây của các hạt trong không gian, bao gồm các ion và nguyên tử. Đôi khi, những đám mây này đến trái đất, sau 1 hoặc 2 ngày xảy ra bão mặt trời. Bão mặt trời cũng diễn ra ở các ngôi sao khác, nhưng thuật ngữ được sử dụng là vụ nổ sao. Vậy đâu là nguyên nhân gây ra bão mặt trời? Bão mặt trời xảy ra khi các hạt tích điện chủ yếu là các electron tương tác với plasma của mặt trời tăng tốc. Sự tăng tốc bị gây ra bởi hiện tượng tái liên kết từ. Từ đó, một lượng lớn năng lượng được giải phóng, gây ra sự phun trào năng lượng. Vậy, chúng tác động đến trái đất như thế nào? Bão mặt trời sẽ tác động mạnh đến thời tiết ở vùng không gian gần trái đất. Các luồng năng lượng phát ra từ bão mặt trời cũng tạo ra một cơn gió mặt trời có thể tác động đến từ trường của trái đất. Trái đất mang theo bức xạ có hại cho các tàu vũ trụ và phi hành gia ở bên trong. Những cơn bão mặt trời mạnh hơn đôi khi có thể tạo ra các cơn phun trào cực quang, hay gọi tắt là CME, gây nhiễu động lớn và thậm chí vô hiệu hóa các vệ tinh vô tuyến và làm sập lưới điện trên trái đất. Tia quang tuyến trong bão mặt trời cũng có thể ion hóa khí quyển và cản trở sóng vô tuyến ngắn của trái đất, gây ra các sự cố về tín hiệu của các thiết bị liên lạc cục bộ trên trái đất. Sao Hỏa. Sao Hỏa là hành tinh thứ tư từ mặt trời với đường kính 6.792 km, trọng lượng 6,42 x 10 mũ 24 kg, gồm có 2 mặt trăng là Phobos và Deimos, chu kỳ quay 687 ngày. Nhiệt độ bề mặt dao động từ âm 153 độ C đến 20 độ C. Hành tinh nhỏ thứ hai trong hệ mặt trời này được coi là một hành tinh đỏ. Chào mừng các bạn đến với Sao Hỏa. Sao Hỏa được đặt theo tên vị thần chiến tranh của La Mã. Có sự liên kết như vậy là bởi sao Hỏa có màu đỏ của máu. Và không chỉ người Hy Lạp và La Mã, các nền văn hóa cổ đại khác cũng liên tưởng sao Hỏa với màu đỏ. Các nhà thiên văn học Trung Quốc cổ đại gọi sao Hỏa là ngôi sao lửa, trong khi các linh mục Ai Cập chỉ đơn giản gọi nó là ngôi sao đỏ. Sao Hỏa có màu đỏ là bởi bề mặt của hành tinh này chứa một lượng lớn sắt bên trong. Trái ngược với tông màu nóng, sao Hỏa rất lạnh vì cách mặt trời 228.500.000 km. Bề mặt của sao Hỏa có nhiều núi lửa, đất đá và thành hệ. Các nhà khoa học mô tả sao Hỏa là một hành tinh đầy bụi. Trên thực tế, lớp bụi này bao phủ toàn bộ sao Hỏa. Chúng kết hợp với gió, gây ra các trận bão bụi quanh năm. Nhưng nhờ đâu chúng ta biết được tất cả những điều này? Từ xa xưa, con người đã gửi tàu thăm dò và vệ tinh lên sao Hỏa. Vào năm 1965, con tàu vũ trụ của NASA có tên là Mariner 4 lần đầu tiên lên sao Hỏa. Năm 1976, NASA đã hạ cánh thành công tàu Viking 1 và Viking 2, khiến chúng trở thành những con tàu vũ trụ trái đất đầu tiên đáp xuống bề mặt sao Hỏa. Kể từ đó, chúng ta thường xuyên gửi các tàu thăm dò có người lái lên sao Hỏa để thu thập thêm thông tin về người hàng xóm trong hệ mặt trời này. Trong một vài năm tới, việc gửi các con tàu không gian có người lái lên sao Hỏa là bước tiếp theo được các nhà khoa học tại NASA lên kế hoạch cẩn thận. Ai biết được chứ? Có thể trong tương lai, người trái đất sẽ đến thăm và thậm chí sống ở trên sao Hỏa. Thiên thể nào sáng nhất trong không gian? Mặt trời, mặt trăng hay các ngôi sao? Nếu nói ra được một trong số những cái tên này thì bạn gần đúng rồi. Nhưng nếu tôi nói với bạn rằng có những vật thể ngoài vũ trụ còn sáng hơn nhiều các ngôi sao thì sao?
Chúng được gọi là vật thể giống sao hoặc chuẩn tinh. Chuẩn tinh là những vật thể nằm ở rất xa, được tạo ra bởi các hố đen có khối lượng gấp hàng tỷ lần so với khối lượng của mặt trời. Chuẩn tinh được phát hiện ra lần đầu tiên vào những năm 1930 bởi một nhà vật lý tên là Kanzansky, làm việc cho Bell Telephone Industry. Ông phát hiện có một hiện tượng nhiễu ở đường dây điện thoại và kết luận rằng có lẽ đây là sóng nhiễu phát ra từ dải ngân hà. Từ những năm 1950, các nhà thiên văn học đã nghiên cứu về các vì sao bằng cách sử dụng kính viễn vọng vô tuyến, thứ phát các tín hiệu vô tuyến với hình ảnh. Tuy nhiên giờ đây, các nhà khoa học lại thấy rằng những vật thể được quan sát lại không trùng khớp với nhau. Do không biết được nguồn gốc của chúng vào thời điểm đó, họ đã không tìm được cách gọi nào tốt hơn, ngoài việc coi chúng là những nguồn vô tuyến chuẩn sao. Phải mất một vài năm sau, các nhà thiên văn học mới có thể suy luận rằng những vật thể này không phải là sao, mà là những vật thể được tạo ra do các hạt được gia tốc với tốc độ ánh sáng. Gần đây, các nhà khoa học nghi ngờ rằng những tia sáng nhỏ bé từ ngoài vũ trụ này là tín hiệu đến từ các nhân thiên hà. Chuẩn tinh đến từ các hố đen khổng lồ. Đó là các hố đen có khối lượng gấp hàng tỷ lần khối lượng mặt trời. Mặc dù ánh sáng không thể thoát ra khỏi các hố đen, nhưng một số tín hiệu vẫn có thể thoát ra khỏi các rìa của nó và được tăng tốc gần bằng tốc độ ánh sáng. Hầu hết chuẩn tinh được tìm thấy cách trái đất hàng tỷ năm ánh sáng. Vì ở rất xa, ánh sáng di chuyển lâu. Thời điểm ánh sáng của chuẩn tinh quan sát được ở trái đất thực chất là một thời điểm từ quá khứ xa xôi. Các nhà khoa học giả định rằng dải ngân hà trong thời kỳ đầu của vũ trụ là thiên thể của một chuẩn tinh. Chuẩn tinh phát ra rất nhiều năng lượng. Năng lượng này có thể vượt ngưỡng hàng tỷ, thậm chí hàng nghìn tỷ electron volt. Trên thực tế, năng lượng này mạnh hơn năng lượng kết hợp của tất cả các ngôi sao trong thiên hà của chúng ta. Và chúng sáng hơn bất kỳ ngôi sao nào trong dải ngân hà 10 đến 100.000 lần.